Một đơn vị đám chơi đại miền cầm phù khu phù ở dù ca chùm nát nâng thông trên kê bóng phọt nở lỡ bị phục lâu. Bị phục lâu bà mừng cát nơi phì vẻ rô chỉ trang rộp phê sơ tè rộp mần ọt mà tô sọc ngay nì. Khnông nô phong đai đám chơi rộp bọn liên rộp phê có trợ bà mừng cát làm phong đai nằm bởi chìa hà. Tại đô chì ca sài phòl mừng cát mừng nốt sát cực rộp phê. Giang nà mình តាមប្រិមត្តបានដឹងដែរឬទេនៅក្នុងចំណោមដើមឈើរាប់ពាន់លានប្រភេទនោះតើមានដើមឈើមួយណាដែលមានកម្ពស់ខ្ពស់ទំហំធំនិងមានអាយុកាលចំណាស់ជាងគេបំផុតនៅលើពិភពលោកបច្ចុប្បន្នហើយដើមឈើទាំងអស់នោះស្ថិតនៅក្នុងប្រទេសណាដែរចម្លើយគឺដើមឈើដែលមានកម្ពស់ខ្ពស់ទំហំធំនិងមានអាយុកាលចំណាស់ជាងគេបំផុតនៅលើពិភពលោកគឺស្ថិតនៅក្នុងទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិក Tí mùi, đám chơi đầm mên cầm phục vô chính kê bóng phót nơi lơ vị phục lô. Đám chơi đầm mên cầm phục vô chính kê bóng phót nơi lơ vị phục lô sẽ thất nơi khăn rốt California nơi khăn ocean mùi đầm mên chua tha Red Bull. Đám chơi tiếng ní mên chua tha Hyperreal. Mên cầm phục ra hô tất đoàn mùi rồi đọc bà mùi mai đầy nọ. Họ chỉ bị xe đám chơi mùi bà phết ní ai rô bàn chạp bì ai chụp bà mùi rồi chân nam tất đo bà mùi rồi chân nam mai nọ. Đám chơi đã thông trên kê bóng phót nơi lớp bị phục lộ. Đám chơi đã trở bàn kê chặt tục tha chỉ đám chơi đã thông bóng phót nơi lớp bị phục lộ sự thật nơi khăn rốt California giả rộp Amrit. Nơi khăn ocean chiến mùi đã mến chú tha Sequoia. Đám chơi mùi này mến chú tha General Sherman. Chia bộ phết bù đám chơi Giant Sequoia. Đã vì mến nơi cóp chất bạm 4 mét nâng mến cùng bùa ra hô tất đón 54 mét đại nọ. Hãy quay đại căn đại phía xe đám chơi một bộ phết này anh mình đã dụng cả rồi hồn tất đó bây buôn phạm rồi chân nằm mẹ nó. Bởi, đám chơi đại mình đã dụng cả chấm nạp bóng phót nở lơ bị phục lộ. Đám chơi đại trở bàn kê chất tục tha mình đã dụng cả chấm nạp bóng phót nở lơ bị phục lộ đại sức thật nơi rốt California giả rồi ám rích. Đám chơi mùi ní mình chung tha mê xúc xa lạ. Đào viết bán đó nơi không đồng bọn chụp nông mùi gần lái đại sức thật nơi rốt California. Chỉ biết xe, vì mình dụng cả rồi từ đó 4.5 bây rồi 2.7 chân nằm mấy nộ.